20. Vậy để ta thay nó, ta đền cho các người một mạng được chưa? Hàng tướng quân, có được không? Có được hay không vậy? Hàng tướng quân. Đi đi, mau đi, Hàng tướng quân, hàng tướng quân. đi cái bà này, Hàng đi tướng quân. đi về đi cái bà này. Phu nhân, phu nhân, phu nhân ơi. Đó là Tiêu phu nhân phải không? Làm ơn Tiêu phu nhân, con trai. sao bà lại quỳ ở đây? Mau đứng lên đi. Ta muốn thuốc giải, ta muốn cứu con trai. Ta không hiểu nổi trên dưới hàng phủ này không có ai là người tốt hết. Một người mẹ ở đây khóc tới đứt ruột như vậy mà bọn họ lại thấy chết không cứu. Tiêu phu nhân, để chúng ta đưa bà về trước. Đừng nên dầm mưa ở đây. Chuyện thuốc giải để ta nghĩ cách. Hôm nay mà ta không lấy được thuốc giải, ta không về đâu. Tiêu phu nhân, Hàng tướng quân. Tiêu phu nhân, Tiêu phu nhân, Tiêu phu nhân, Tiêu phu nhân. Tiêu phu nhân. Ta đã dặn dò bao nhiêu lần kêu bà đừng có đi rồi, mà bà không chịu nghe. Bây giờ thấy chưa, thuốc giải cũng không lấy được. Hắn cố tình muốn để con chúng ta chết rồi. Bà còn đi xin làm cái gì? Bà không thấy tự rước nhục vào thân sao? Bà còn giấu ta làm tới chuyện như vậy nữa. Bà muốn ta phải làm sao đây? Bà không muốn để ta sống nữa đúng không? Tiêu tướng quân, Tiêu phu nhân vì đau lòng quá độ nên mới bị ngất đi thôi. Bây giờ bà ấy khó khăn lắm mới tỉnh lại được. Cũng nên nghĩ cho sức khỏe của bà ấy. Đừng trách móc bà ấy nữa. Hai vị đây là... Ta tên Ba Hoàng, còn đây... Tại hạ họ Chim, tên Chiếu. Chúng ta là bằng hữu của vị công tôn đại phu lần trước chữa trị cho Tiêu công tử. À, vậy thì đa tạ hai vị. Xin mời ngồi. Coi mấy người, ai nấy chỉ biết than ngắn thở dài, không có hy vọng gì hết trơn. Ta mà là mấy người thì sẽ đi bắt sống tên khốn kiếp Cừu Ngọc Long đó. Hắn chính là kẻ đầu sỏ gây ra tất cả mọi chuyện. Bắt hắn về làm con tin, đổi thuốc giải, còn có thể báo thù cho Nhạn Nhi nữa. Báo quan, Nhạn Nhi. Cô nói như vậy nghĩa là sao? Cô nói Nhạn Nhi là do Cừu Ngọc Long sát hại hả? Thì ra hắn chính là hung thủ. Các người không cảm thấy hắn là kẻ đáng nghi nhất sao? Báo quan, Hắn... nè, cô nói đi. Ta muốn biết hung thủ là ai. Hay, đúng rồi đó. Sao lại không cho ta nói chứ? Mấy người coi Cừu Ngọc Long đó tác hoài tác quái, ỷ thế hiếp người đúng không? Rõ ràng hắn là hạng ăn chơi không ra gì, nhìn thôi cũng thấy đáng ghét rồi. Còn nữa nha, hắn còn cưỡng ép người khác, ức hiếp con gái nhà lành. Mấy người nói có phải hắn rất đáng hận không? Còn nữa nha, trên hổ đầu câu có bôi độc. Người muốn lấy mạng Tiêu công tử ngoài hắn ra thì còn ai nữa? Đừng nói nữa mà. Cừu Ngọc Long, người sát hại Nhạn Nhi, còn làm hại con trai ta. Người đúng là đồ độc ác. Tiêu tướng quân, tất cả chỉ là suy đoán của một mình Bao cô nương thôi. Cừu Ngọc Long, ta quyết không tha cho ngươi. Phim được dịch và lồng tiếng tại Phim TV. Hàng phủ. Chim Mổ bái kiến Hàng tướng quân. Cuối cùng cậu cũng tới. Lão phu chờ một lời giải thích của cậu lâu lắm rồi đó. Chim Mổ học không thành tài, võ nghệ kém cỏi, bại dưới tay lệnh ái. Phụ lòng kỳ vọng của tướng quân dành cho ta thật sự hổ thẹn, cho nên hôm nay mới tìm gặp tướng quân tạ tội. Mong tướng quân đừng trách. Ăn nói lung tung. Lão phu tập võ cả đời. Cậu dùng chiêu thức và tư thế gì? Lão phu nhìn qua một cái là biết ngay. Cậu rõ ràng không muốn thắng trên lôi đài. Mục đích của cậu là ngăn cản Ngọc Long chiến thắng. Cậu nói đi, thật ra cậu là ai? Cậu có mục đích gì? Lão phu không thù không oán với cậu, sao lại đối xử với ta như vậy? Đúng, người nói rõ ràng. Cừu Ngọc Long ta đắc tội gì với ngươi? Tại sao ngươi cố ý phá đám, phá hoại nhân duyên của ta? Nè, họ Cừu kia, ngươi ăn nói cho đàng hoàng. Ngươi là hạng lưu manh đầu đường xó chợ, ác bá địa phương, ai thấy cũng phải giết hết. Chim đại ca giữa đường gặp chuyện bất bình, hành hiệp trượng nghĩa, đứng ra thay bá tánh địa phương, đòi lại công bằng thôi. Giờ sao, ngươi thua mà không tâm phục khẩu phục hả? Được thôi, vậy thì đánh lại một trận đi. Tới đây, ta không sợ ngươi đâu. Ta hiểu ra rồi. Cô chính là kẻ ngày hôm đó muốn dùng mấy món vỏ mèo quà của mình dỡ bản hiệu Thiện Châu đệ nhất gia của nhà ta. Đúng lúc đó ta nghi ngờ cô là gian tế của Tiêu gia. Chu Thúc Thúc, ta nhớ lúc đó người có chung suy nghĩ này với ta, có đúng không? Ta đã thấy lạ rồi. Chim đề hiệp sao lại cùng ra vào với gian tế của Tiêu gia vậy? Còn gì mà chưa rõ ràng? Dượng, cái kẻ tên Chim Chiếu này chắc chắn là cùng một ruột với Tiêu gia rồi. Hắn vào Tiêu gia phái tới để phá hoại lôi đài, làm cho con mất mặt, cố ý muốn làm cho Hàng gia không dám ngẩng đầu trước mặt bá tánh Thiền Châu nữa. Chim Chiếu, cậu giải thích thế nào đây? Hàng tướng quân,
Thực ra ta cùng với bao cô nương đều ở nơi khác tới đây. Chúng ta chỉ dựa vào một bầu nhiệt quyết để hành tẩu giang hồ. Cũng có thể do chúng ta lo chuyện bao đồng nên chọc giận các người. Hy vọng ngài thông cảm cho. Rõ ràng là tới để gây chuyện thị phi, hại con gái ta mất danh dự, hạ nhục danh hiệu đệ nhất gia của Hàn gia. Cậu nói lão phu làm sao nuốt trôi cục tức này được? Hàn tướng quân, vào ngày tỷ võ chiêu thân, Chim Mổ vì nhìn thấy Tiêu công tử trúng độc, vì hòa bình giữa hai gia đình, trong lúc nóng lòng nên mới bạo gan nhảy lên lôi đài. Xin để tại hạ nói một lời thẳng thắn tại đây. Dùng độc tỷ võ tất nhiên là người trong giang hồ chấp nhận được, nhưng dù sao cũng không quang minh lỗi lạc. Không biết theo Hàn tướng quân có đúng vậy không? Cậu nói vậy cũng đúng, nhưng mà ân oán giữa hai nhà Tiêu Hàn sao cậu có thể hiểu được chứ? Có thể Chim Mổ không hiểu được ân oán của hai nhà Tiêu Hàn, nhưng mà Chim Mổ vẫn luôn tin rằng quan gia nên giải không nên kết. Hơn nữa tính mạng là vô giá. Làm sát người vô tội thì sẽ làm thù oán sâu nặng, tạo thành bất hạnh lớn hơn nữa. Chính vì vậy Chim Mổ tới đây hôm nay mạo muội xin Hàn tướng quân nương tay một lần, giao ra thuốc giải, cứu mạng Tiêu công tử vốn vô tội. Lại thêm một kẻ tới đòi thuốc giải. Vậy cậu tới đây để xin lỗi cũng là giả thôi. Chuyện thuốc giải này ta đã nói rất rõ ràng với Tiêu phu nhân rồi. Ta không muốn nhắc lại một lần nào nữa. Ta chỉ có một câu thôi, đừng có nằm mơ. Hàn tướng quân. Nè, ông hung dữ quá vậy. Ông già vậy rồi còn mày đặt hung dữ, coi chừng tổn Bao thọ. Hoàng. Ta làm sao hả? Ta thì làm sao? Không còn gì để nói nữa Bao hả? Hoàng. Đủ rồi. Các người đừng ép người quá đáng, nếu không đừng trách ta ra tay. Được đó. Tốt nhất là kêu Thiên Kim tiểu thư nhà ông ra đây luôn. Muốn đánh thì đánh một lần cho đã. Cô nói đủ chưa vậy? Xin lỗi Hàn tướng quân, xin phép cáo lui. Đi thôi. Tại sao chứ? Đi. Còn chưa đòi được thuốc giải mà. Tiêu công tử đó sắp chết tới Đủ nơi rồi. rồi. Ê, Khách điếm Tứ Châu. Chim Đại Hiệp, Cô là ta là muội muội của Cừu Ngọc Long, Cừu Ngọc Quyên. Ngọc Quyên cô nương. Cô tới tìm tại hạ sao? Chỗ ta có thuốc giải, xin Chim Đại Hiệp đưa ta đi gặp Tiêu công tử. Vậy thì tốt rồi. Công tôn tiên sinh tinh thông y thuật cũng từng chuẩn bệnh cho Tiêu công tử một lần. Cô theo ông ấy là tốt nhất rồi. Đúng. Nào, mau theo ta. Chính Hạo, con ơi. Phu nhân, con trai ta được cứu rồi. Lão già. Phu nhân, đây là Ngọc Quyên cô nương của Hàn gia, tới đây đưa thuốc giải cho con trai chúng ta. Ngọc Quyên, sao có thể được? Ta không nằm mơ đó chứ. Phu nhân, Tiêu công tử. Không nên chậm trễ, mọi người ra ngoài trước đi, để ta chữa trị cho Tiêu công tử. Còn thuốc này cuối cùng có công hiệu không? Sau một nén nhang nữa sẽ biết ngay. Được, chúng ta ra ngoài đi. Đi. Chúng ta đi. Phu nhân, Bình tĩnh. trong quá trình thử độc này, Chính Hạo sẽ toàn thân sưng đỏ, nội tạng thiêu đốt, đau đớn khó chịu, mà phải cố gắng bình tĩnh. Chúc mừng, lệnh công tử đã tỉnh lại rồi. Chính Hạo, con trai yêu quý của mẹ, con thật sự sống lại rồi. Chính Hạo, cuối cùng con cũng tỉnh rồi. Thiếu gia, cậu tỉnh thật rồi. Mẹ ở đây. Chính Hạo, mẹ ở đây. Chính Hạo. Mẹ ở đây. Mẹ ở đây nè con. Mẹ, hình như con đã leo hết một ngọn núi, rồi lại leo thêm một ngọn núi nữa.
làm cho con rất mệt. Con mệt lắm. Được rồi, không sao nữa đâu, không sao. Chỉ cần con lo nghỉ ngơi cho khỏe lại là được. Chính Hạo. Ngọc Quyên cô nương tới đưa thuốc giải để cứu mạng Tiêu công tử. Ông chắc chắn đó là thuốc giải của Hàn phủ à? Bẩm đại nhân, trên miệng bình thuốc giải có khắc một chữ Hàn, đúng là của tổ tiên Hàn gia, luyện chế từ máu của loài hồng xà, chỉ có trên núi Trường Bạch vào 50 năm trước, bí dược giải độc độc môn. Thuốc này đúng là đã có hiệu quả. Tiêu Chính Hạo hiện giờ đã khôi phục nguyên khí, không còn đáng ngại nữa. Vì bình thuốc giải này mà khó khăn bao nhiêu. Dù là Triển Hộ Vệ đây khuyên nhủ Hàn tướng quân bằng lý lẽ, hay là Tiêu phu nhân đau khổ cầu xin như thế nào, cũng không thể làm ông ta dao động. Thật không ngờ cuối cùng lại để cho Ngọc Quyên cô nương lấy được. Thực sự là rất đáng ngạc nhiên. Đại nhân, thuộc hạ nhiều lần ra vào Hàn phủ, cũng từng gặp Ngọc Quyên cô nương mấy lần. Thấy cô ấy im lặng, không nói đứng yên một chỗ. Từ khí chất tới tính tình đều hoàn toàn trái ngược với ca ca Ngọc Long. Bổn phủ vẫn còn chưa hiểu được. Hiển nhiên Hàn tướng quân sẽ không bao giờ thay đổi ý định, chủ động đưa ra thuốc giải. Vậy thì một cô gái yếu đuối như Ngọc Quyên cô nương, không có tiếng nói nào trong Hàn gia, làm sao có thể dễ dàng lấy được thuốc giải? Đại nhân, theo thuộc hạ quan sát, Ngọc Quyên cô nương này cũng biết võ công, có điều không phải cao cường. Chắc chắn cô ấy giấu giếm mọi người, trộm lấy thuốc giải. Dạ đúng, đại nhân. Qua thần sắc của Ngọc Quyên cô nương thì hoàn toàn có thể nhìn ra được cô ấy có tình cảm với Tiêu Chính Hạo. Chắc cũng là vì mối tình sâu đậm này, cô ấy mới lấy hết can đảm ra đi trộm thuốc giải. Phim được dịch và lồng tiếng. Suy đoán này hoàn toàn chính xác rồi. Bổn phủ vẫn còn mối nghi ngờ lớn nhất. Tử Dân cô nương vốn nặng tình với Tiêu công tử hơn cả Ngọc Quyên cô nương đang ở đâu? Vì sao người trộm thuốc giải không phải cô ấy? Đại nhân nhắc tới, thuộc hạ mới nhớ ra. Ngày hôm đó lúc đi xin thuốc giải, thuộc hạ không gặp Tử Dân cô nương. Lẽ nào... Chỉ sợ sau khi Hàn tướng quân biết tình cảm giữa Tử Dân cô nương và Tiêu công tử, đã ra lệnh trừng phạt Tử Dân cô nương nặng nề như thế nào đây? Tử Dân cô nương không thể nào bỏ mặt Tiêu công tử không hỏi tới, trừ khi hành động của cô ấy bị hạn chế. Đây cũng chính là nỗi lo của bổn phủ. Triển Hộ Vệ không được lơ là sơ suất, cần phải điều tra rõ, tránh để xảy ra thêm bi kịch nào khác. Dạ, đại nhân. Tiêu phủ. Chính Hạo. Mẹ. Nào, mẹ đã hầm canh gà nhân sâm cho con mau ăn cho nóng thì sức khỏe mới hồi phục nhanh. Đa tạ mẹ. Mẹ, con đã khỏe hơn trước nhiều lắm rồi. Vậy thì mau ăn đi. Mẹ phải thấy con ăn xong mẹ mới yên tâm. Nè. Mẹ, con... Làm sao vậy? Nếu trong lòng con có tâm sự thì con cứ nói. Mẹ, sức khỏe của con đã khôi phục như ngày trước rồi. Một lát nữa con muốn ra ngoài hóng gió một chút. Con đừng có giấu mẹ. Con định đi tìm Hàn Tử Dân đó, có phải không? Con muốn mẹ phải làm sao đây? Lần trước đã vì cô ta, con xém chút nữa chết trên lôi đài. Bây giờ con khó khăn lắm mới giành lại được mạng sống từ Quỷ Môn Quan về thôi. Vậy mà con lại đòi tìm cô ta. Mẹ, con rất lo cho cô ấy. Mấy ngày này con vẫn luôn ở bên bờ vực sinh tử. Con nghĩ cô ấy cũng không thể nào sống yên được. Không biết cô ấy sống ra sao, cũng không biết cha cô ấy đã làm gì. Mẹ, con và Tử Dân là thật lòng yêu thương nhau. Hai chúng con đã lập lời thề, cả đời này chúng con nhất định phải sống bên nhau. Con không thể nào phụ lòng cô ấy được. Nhưng mà tình yêu của hai đứa sẽ không có kết quả. Nếu không thì vì sao bọn họ lại hạ độc lấy mạng con, muốn đẩy con vào chỗ chết chứ? Kẻ muốn hại chết con là Cừu Ngọc Long, chứ không phải Tử Dân. Mẹ, trước giờ mẹ luôn phân rõ thị phi đúng sai mà.
Con cầu xin mẹ, cho con đi gặp Tử Dân đi có được không? Cha Con- không cho. Cha, Lão già, Phu nhân, bà ra ngoài trước đi. Ta có chuyện cần nói riêng với Chính Hạo. Chính Hạo, có một chuyện này con phải nói thật với cha. Con và Hàn cô nương qua lại bao lâu rồi? đã hơn 1 năm rồi. Đã hơn 1 năm rồi. Vậy mà con lại giấu cha giấu mẹ để yêu con gái của kẻ thù, thậm chí còn hứa hẹn cả đời. Trong hơn 1 năm nay, những lúc mà con với cô ta bên nhau vui vẻ, con có từng nhớ tới lời dạy của cha và mẹ con từ nhỏ tới lớn không vậy? Con có từng nhớ tới ông nội của con đã chết bi thương và nhục nhã không? Hai 20 năm trước, ông nội của con, Tiêu Nghiêm Tuấn tướng quân, chinh chiến xa trường, cả đời lập không biết bao nhiêu chiến công, làm tới chỉ huy đô sứ nhất phẩm. Nhưng mà có ai ngờ ông ấy lại bị chiến hữu thân nhất vu cáo là có lòng mưu phản. Ông nội của con cả đời chinh chiến, không cần mong gì, chỉ là vì một chữ trung. Trung với vua, trung với quốc gia xã tắc. Nhưng mà lòng trung thành chính trực cũng không tránh được kẻ gian vụ cáo hãm hại. Trong lúc bi phẫn, cũng là để giữ danh dự của Tiêu gia, vì để bảo vệ tính mạng của vợ con mình, ông ấy đành chứng minh bằng cái chết. Ông ấy đã dùng trường kiếm cả đời chưa từng rời tay, chém một nhát vào cổ họng, để rồi kết thúc sinh mạng của mình. Cha, Chính Hạo, con có biết không, kẻ vu cáo ông nội con, làm hại cha con tuổi nhỏ mất cha, nhà tan cửa nát mà cha nói là ai không? Hắn chính là cha của Hàn Quy Diễn, Hàn Quảng Nghị tướng quân. Hàn Quảng Nghị mật báo thành công, từ đó một bước lên mây, thuận lợi thăng quan tiến chức, tận hưởng vinh hoa phú quý. Chính Hạo, con tự hỏi lòng mình, nỗi oan như vậy, mối hận như vậy, mà con là con cháu của Tiêu gia, con thực sự có thể giả câm giả điếc, làm như chưa từng có chuyện gì xảy ra sao? Chính Hạo, nếu như con vẫn còn lương tri, con vẫn còn khí tiết và tự trọng, thì con nghe lời cha, chặt đứt tơ tình, con phải chia tay với Hàn cô nương. cha. Dượng, Dượng, Có chuyện gì mà hấp ta hấp tấp vậy? có chuyện này, con không biết có nên bẩm báo với Dượng không? Nói đi. Hồi nãy con trên đường đi gặp phải gia đình của Tiêu gia. Bọn họ nói là Tiêu công tử đã hồi phục rồi. Phim được dịch và lồng tiếng
tại Phim TV. Mất một bình thuốc giải rồi là kẻ nào? Kẻ nào đã ăn trộm? Có phải con không? Con, Dượng, sao có thể là con? Chẳng trách Tiêu Chính Hạo khỏe lại, nhất định là có nội gián. Tướng quân, có chuyện gì mà ngài nổi giận như Là vậy? ngươi phải không? Không phải ngươi đã lấy trộm thuốc giải cho Tiêu gia? Sao? Tướng quân, dù thuộc hạ có 10 cái đầu cũng không dám làm chuyện phản bội ngài như vậy. Không thể nào là Tử Vân. Nó đang bị nhốt trong phòng mà. Ngọc Quyên, là cô à? Hả? Ngọc Quyên, sao lại như vậy? Dượng à, con Dượng ơi, con... Đúng là to gan lớn mật. Ngươi dám phản bội ta. Ngươi không muốn sống nữa sao? Hả? Ngọc Quyên, muội điên rồi. Sao muội có thể làm ra những chuyện như vậy? Muội bị ma quỷ sai khiến rồi. Một mình Tử Vân bị tên tiểu tử đó dụ dỗ đã đủ làm cho Dượng đau lòng rồi. Sao muội cũng phải chen chân vào chứ? Đủ rồi. Chẳng lẽ ngươi cũng yêu con trai của Tiêu Huyền Phong đó sao? Dượng ơi, Thật không ngờ tên tiểu tử thúi đó là có sức hút tới như vậy. Dụ dỗ cả hai đứa con gái của ta. Hàng mẫu làm người đúng là thất bại. Con ruột bất hiếu, nuôi một đứa cháu gái như ngươi cũng phản bội lại ta. Ta thật hối hận khi năm xưa đem ngươi về nuôi. Năm ngươi 10 tuổi, cha mẹ ngươi chết rồi. Ngươi với Ngọc Long còn nhỏ lại phải lưu lạc đầu đường xó chợ. Đúng ra ta nên để các ngươi chết đi. Sao đem các ngươi về đây nuôi lớn như vậy chứ? Hả? Sao phải nuôi dưỡng ngươi? Đem ngươi về chỉ làm ta giận dữ thêm mà thôi. Dượng ơi. Hàng tướng quân, ngài định đánh chết cô ấy à? Ta đang muốn đánh chết nó mới hả được cơn giận trong lòng. Dù cô ấy có phạm tội tày trời, cũng có quốc pháp chế tài, không được lạm dụng tư hình xử trí. Ngay cả con gái ta cũng có thể nhốt lại. Xá gì một đứa cháu gái chứ? Ngươi Đừng khóc nữa, đừng khóc nữa. Cũng may vết thương không quá nặng, uống mấy thang thuốc sẽ không sao nữa. Còn vết trầy xước trên cánh tay, lấy nước thuốc này thoa lên đều đặn chắc sẽ không sao nữa. Để ta thoa thuốc cho cô. Đa tạ mọi người đã cứu giúp. Tam thúc. Đại nhân, mau hành lễ với bao đại nhân đi. Bao đại nhân. Không cần đa lễ. Ngọc Quyên cô nương còn đang bị thương. Ngồi xuống nói chuyện được rồi. Tam thúc ta kêu cô ngồi thì cô cứ ngồi đi. Đa tạ bao đại nhân. Thì ra mọi người đều là người của quan phủ. Ngọc Quyên cô nương, bổn phủ có lời cần hỏi. Cô có biết là Tử Vân cô nương bây giờ đang ở đâu không? Tử Vân tỷ tỷ bị dượng của ta giam lỏng lại rồi. Ngọc Quyên cô nương bị đánh, Tử Vân cô nương bị giam lỏng. Mọi chuyện càng lúc càng nghiêm trọng. Xem ra bổn phủ không ra mặt không được. Đại nhân, theo thuộc hạ thấy, hai vị tướng quân cố chấp theo ý mình rất có thuyết phục. Tiêu công tử và Hàng cô nương sẽ còn phải chịu khổ nhiều. Bổn phủ vốn mong rằng có thể dựa vào tình cảm chân thành của đôi trẻ để làm cha mẹ hai bên cảm động, kết mối lương duyên, hóa giải thù hận. Bây giờ xem ra là bất khả thi rồi. Bổn phủ chỉ có thể ra mặt gặp Hàng tướng quân và Tiêu tướng quân để khuyên nhủ bọn họ thôi. Cũng mong hai vị tướng quân nể mặt của bổn phủ mà bỏ qua khúc mắc để tác thành cho đôi trẻ hai bên. Thuộc hạ sẽ làm ngay. Không biết đại nhân tuần tra ở đây, mặt tướng không kịp thời bái kiến, mong bao đại nhân thông cảm. Tiêu tướng quân không cần đa lễ. Bổn phủ vốn không định kinh động tới quan phủ đâu. Hàng tướng quân tới. Mời Hàng tướng quân. Mạc tướng Hàng Quy Viễn bài kiến bao đại nhân. Không biết đại nhân đến đây không kịp nghênh đón, xin đại nhân thứ tội. Hàng tướng quân miễn lễ. Đa tạ đại nhân. Hả?
Sao ông cũng ở đây vậy? Ta cũng đang muốn hỏi, sao ông cũng tới đây? Tiêu tướng quân à nè. Đại nhân gặp Hàn tướng quân có chuyện, mặt tướng xin phép cáo lui. Đại nhân đã triệu kiến Tiêu tướng quân trước. Mặt tướng ở đây coi như là đã làm phiền. Mặt tướng xin phép cáo lui trước. Hai vị tướng quân xin đừng có nóng vội mà. Bao đại nhân lòng sáng như gương, lẽ nào chuyện hai vị tướng quân trước giờ bất hòa, nhiều lần gây chuyện với nhau mà bao đại nhân chưa từng nghe qua hay sao? Hai vị tướng quân mời ngồi. Hai vị tướng quân có quen biết hai vị này không vậy? Công tôn đại phu, Chim đại hiệp. Hai vị tướng quân à, thật ra hai người họ, một là Công tôn sách, Công tôn tiên sinh, sư gia của bao đại nhân, một người là Triển Chiêu, Triển hộ vệ đó. thì ra là do bao đại nhân cho công tôn tiên sinh tới chữa trị cho con ta. Thì ra cậu không phải là Chim Chiếu, mà là ngự tiền tứ phẩm đới đao hộ vệ nổi danh khắp thiên hạ, Triển Chiêu. Hàn tướng quân, Triển Chiêu phải che giấu thân phận thật sự của mình, thật sự cũng là bất đắc dĩ, mong được lượng thứ. Về phần Ngọc Quyên cô nương, hy vọng Hàn tướng quân có lòng bao dung rộng lượng cho cô ấy về nhà. Tiêu tướng quân, học trò không thể nói ra thân phận thật sự cũng là do chức trách của mình. Hai vị tướng quân đã thông suốt chưa? Bao đại nhân vì muốn hóa giải ân oán giữa hai gia đình đã tốn quá nhiều tâm trí rồi. Thì ra bao đại nhân tới phủ Thiền Châu đã được một thời gian rồi. Thì ra bao đại nhân biết rõ những chuyện xảy ra giữa hai nhà Tiêu Hàn mấy ngày gần đây như trong lòng bàn tay rồi. Đúng vậy. Bổn phủ thân là mệnh quan triều đình thì phải nghĩ cho an nguy quốc gia. Nghe nói là mùa đông năm ngoái, người Liêu đã cho quân tới đánh Quyện Lộc do Tiêu tướng quân trú đóng. Quân tình khẩn cấp, mà Hàn tướng quân trú đóng ở Đức Lạc lại không cho quân chi viện. Vì ân oán cá nhân mà bỏ qua an nguy của xã tắc, bổn phủ sao có thể ngồi nhìn được. Lần này tới đây, sau cái chết của Nhạn Nhi, đại hội tỷ võ chiêu thân, bổn phủ cảm thấy thù hận giữa hai bên ngày càng nghiêm trọng, khó lòng tháo gỡ. Bổn phủ thấy tiếc vô cùng. Phim được dịch và Có lồng tiếng điều tại phim TV. vẫn còn may mắn, giữa tất cả những bất hạnh này cũng có chuyện đáng để vui mừng. Đó chính là bổn phủ biết được con trẻ hai nhà đã đem lòng yêu thương nhau tha thiết chân thành, quả thật là hiếm có. Nếu như có thể giúp người có lòng nên duyên nợ hai nhà Tiêu Hàn từ quan gia trở thành thông gia, đó cũng sẽ là một đoạn giai thoại. Không thể làm được. Trời ơi, hai vị tướng quân, sao hai ngài cố chấp quá vậy? Đây là tấm lòng chân thành của bao đại nhân mà. Bẩm đại nhân, Nhạn Nhi hàm quan chưa rửa, còn ta chính hạo lại bị hạ độc. Đây là quyết hải thâm thù. Ngài nói Mạc tướng làm sao có thể bàn chuyện hôn nhân với con gái ông ta? Khởi bẩm đại nhân, hai nhà Tiêu Hàn tỷ võ, Tiêu gia nhiều lần thất bại, vì vậy vô cớ gây chuyện, còn đổ hết mọi tội lỗi lên đầu của Hàn gia. Hạng người vô lý bất chấp như vậy, Mạc tướng không thể nào gả con gái cho nhà họ, để rồi làm mất hạnh phúc cả đời của tiểu nữ. Tiêu tướng quân, Nhạn Nhi cô nương bị hại chưa rõ hung thủ, cũng không thể khẳng định là do Hàn gia gây ra. Còn Tiêu công tử bị trúng độc là do tỷ võ mà ra, mà tỷ võ lôi đài vốn phải có thắng thua. Hơn nữa công tử đã lành bệnh, sao còn phải canh cánh ở trong lòng. Nhưng Hàn tướng quân, đệ tử Hàn gia Cù Ngọc Long
có hành vi sai trái ở bên ngoài. Từ diễu võ dương oai, ức hiếp kẻ yếu giữa đường. Chuyện này bổn phủ con nghe nói rồi. Không biết ngài có từng tìm hiểu hay chưa? Vì vậy, Tiêu gia ôm hận ở trong lòng cũng không phải vô duyên vô cớ, không phải là vô cớ gây chuyện như ngài nói. Nhưng mà bao đại nhân có điều chưa biết. Mạc tướng chỉ không muốn nhắc đến chuyện xưa mà thôi. Con của ta phi dân mất mạng là do Tiêu tướng quân ôm hận mà ra. Mối thù giết con này ta biết phải tính làm sao đây? Ông tưởng rằng chỉ có ông mới có thù giết con sao? Vì mối hận mất cha của ta thì sao? Món nợ này ông muốn ta phải tính toán với ông thế nào? Năm xưa là cha ông cũng vì mật báo thành công, hưởng thụ vinh hoa phú quý, có từng nghĩ tới cha của ta chưa? Cũng vì một lời của ông ta thôi mà cha ta cắt cổ tự sát, chết thảm trong hoang mạc Bắc Quốc thì sao? Ông Hàng tướng quân, Tiêu tướng quân, những thù xưa oan cũ của hai ngài bổn phủ cũng đã tìm hiểu kỹ càng rồi. Cái gọi là mật báo chỉ là một lời suy đoán của Hàng Quản Nghị lão tướng quân năm xưa. Sau khi Hàng lão tướng quân chứng minh được lòng trung thành của Tiêu lão tướng quân, đã lập tức đi làm rõ. Nào ngờ lúc đó Tiêu lão tướng quân đã chết. Vì vậy Hàng lão tướng quân hối hận suốt đời, đau khổ suốt đời. Bổn phủ cho rằng cái chết của Tiêu lão tướng quân là do tính cách của ông ấy quá cương liệt, chết vì chứng tỏ lòng trung của mình, không nên trách tội người khác. Ngoài ra, lệnh lang tử trận ngoài sa trường là hy sinh vì nước, không có gì hối tiếc, cũng là vinh quang vô hạn, chứ không phải do Tiêu tướng quân trả thù riêng mà cố ý hãm hại. Hàng tướng quân đừng vì chút lòng riêng mà gán tội cho người. Bổn phủ mắt thấy con trẻ hai nhà đau khổ vì tình. Một người bị giam lỏng, một người suýt nữa mất mạng. Bổn phủ cảm thấy đau lòng. Bổn phủ có ý làm người đứng ra mai mối, kết dây tơ hồng cho con trẻ hai nhà. Hai vị tướng quân, tại sao không bỏ qua thù hận, quên đi quá khứ, nhìn về tương lai? Là may mắn của hai nhà Tiêu Hàn, của bá tánh Thiền Châu, cũng là của quốc gia xã tắc. Tiểu nữ ngây thơ vô tội chưa trải việc đời. Tất cả đều tại con trai ông ta dụ dỗ làm khổ tiểu nữ. Mạc tướng quyết không bao giờ đồng ý cuộc hôn nhân này. Con ta chính trực thẳng thắn chưa trải việc đời, đâu có giống con gái ông trăng hoa không biết liêm sĩ, chủ động tới dụ dỗ. Loại con dâu như vậy Mạc tướng càng không dám rước về. Đủ rồi, bổn phủ đã nói hết lời. Hai ngài vẫn quyết giữ ý mình, không chịu tỉnh ngộ. Bổn phủ chỉ đành tâu lên hoàng thượng, xin ban chỉ. Hai vị tướng quân chắc là không vì ân oán cá nhân mà cố tình trung lại thánh ý, mang tội kháng chỉ bất tuân chứ? Hoàng thượng ban chỉ, lấy thánh chỉ của hoàng thượng đè đầu ta sao? Cũng chỉ vì ông ta là bao đại nhân quyền cao chức trọng, được hoàng thượng tin tưởng là có thể ép người khác sao? Hoàng thượng ban chỉ, nếu như bao đại nhân mà làm như vậy thật, tướng quân cũng chỉ có thể tuân lệnh mà thôi. Muốn ta gả con gái cho tiểu tử thúi đó, muốn ta làm xui gia với lão già đó, nói thật là ta không làm được. Tuy rằng tướng quân cả đời trung thành với nước, lập công vô số, nhưng nếu như ngài kháng chỉ cũng chỉ có chết mà thôi. Nhưng mà cái chết của phi dân con ta nuốt không trôi được cục tức này. Ta không nuốt trôi được cục tức này mà. Cả đời ta nam chinh bắc chiến, từ lâu đã không còn sống chết ra gì. Nhưng mà ta cũng đang nghĩ, chết
Cô nặng tựa như Thái Sơn, nhẹ như lông hồng. Nếu ta chết vì phản đối con gái thành thân với người mà nó thương, chẳng phải quá vô lý rồi sao? Cuối cùng còn bị người đời chê cười. Tâm Kiều, Tâm Kiều, người đang nghĩ gì vậy? Mạc tướng cũng đang suy nghĩ làm sao tìm được đường sống cho tướng quân. Bây giờ ta đang rối lắm, chính ta cũng không biết phải làm sao. Người mau nghĩ cách giúp ta đi. Cuối cùng ta phải làm sao mới được đây? Dạ. Hoàng thượng ban chỉ cho Chính Hạo chọn ngày rước hàng cô nương vào nhà. Đúng vậy. Bao đại nhân, hy vọng chúng ta tạm thời bỏ qua ân oán cá nhân, nhìn về tương lai, cũng là vì xã tắc quốc gia. Câu nói này nói thì dễ, thử hỏi có mấy ai dễ dàng làm được chưa? Ta đang nghĩ Bao đại nhân đưa hoàng thượng ra, ép hai ông phải chấp nhận hiện thực này. Tưởng là quá đáng, nhưng thực ra cũng vì muốn tốt cho ông đó. Phim được dịch và lồng tiếng tại Mấy ngày nay gần như đêm nào ta cũng không ngủ được hết. Ta cứ trằn trọc nghĩ đi nghĩ lại, lẽ nào chúng ta đã làm sai rồi? Có phải chúng ta đã làm hại hai đứa trẻ phải chịu khổ hay không? Ý của bà... Cho dù đời trước có ân oán sâu nặng tới mức nào đi nữa, thì cũng là do chính đời trước tự gây ra thôi. Không nên bắt đời con cháu phải gánh vác thay mình chứ. Tại sao chúng ta phải làm hại con cháu mình để chúng bị thù hận dằn vặt? Phu nhân ạ. Lẽ nào con trai chúng ta xém chút nữa thì đã chết oan bởi vì thù hận giữa chúng ta? Chẳng lẽ chưa đủ dạy cho chúng ta bài học sao? Lẽ nào chúng ta nhất định phải nhìn thấy bi kịch lớn hơn nữa xảy ra, để rồi sau đó hối hận không kịp hả? Tử Dân. Thúc thúc, là người. Tử Dân, cô ốm đi nhiều rồi. Thúc thúc. Đừng khóc nữa. Cha cô thực sự quá cố chấp. Sao có thể đối xử với cô như vậy? Tử Dân, thấy cô ngày một tiều tụy hơn trước. Thúc thúc thực sự không nỡ. Thúc thúc, ta cầu xin người thả ta ra đi có được không? Thả ta ra đi mà. Thả cô ra ngoài, phản bội cha cô thì cha cô sẽ hận ta đó. Nhưng ta lại không nhẫn tâm bỏ mặc cô. Không được, ta nhất định phải ra ngoài. Ta nhất định phải ra ngoài. Tử Dân, ta nhất định Tử phải Dân, ra ngoài. cô không thể làm như vậy. Cô không thể làm như vậy. Con người cô trong sáng ngây thơ chân thành như vậy, ông trời trên cao không thể nào đối xử tàn nhẫn với cô. Chính ta cũng bất bình thay cô, đau lòng thay cô. Được, cho dù có bị cha cô biết được rồi giết ta, ta cũng phải giúp cô. Thúc thúc, Ta sẽ thả cô ra ngoài. Sau khi thoát ra, cùng với Chính Hạo đi càng xa càng tốt, sống cuộc đời mình mong muốn, mãi mãi ở bên nhau không chia lìa. Có thể con đường này sẽ rất nguy hiểm, nhưng dù sao cũng tốt hơn ở đây. Có sống cũng không bằng chết. ta không sợ. Dù có bao nhiêu nguy hiểm ta cũng không sợ. Không bao giờ sợ. Như vậy đi, Thúc Thúc sẽ sắp xếp giúp cô. Cô chờ tin của ta. Thiếu gia. Thiếu gia. Có chuyện gì vậy? Thiếu gia, có chuyện này ta không biết có nên nói hay không nữa. Có phải là chuyện liên quan tới Tử Dân không? Ông mau nói đi. Ông đừng tìm cách che giấu ta nha. Ta không có muốn giấu cậu. Ta chỉ sợ để cho lão già biết được thì cái đầu của ta khó mà giữ đó. Ông yên tâm đi, ta sẽ không nói cho bất cứ ai biết đâu. Ông nói mau đi.
Lúc nãy trên đường ta về phủ, có gặp phó tướng quân đó của Hàn gia. Ông ta nói có chuyện gấp tìm cậu, hẹn cậu ra ngoài một chuyến. Ở đâu? Cái gì? Tử Dân hẹn ta cùng bỏ trốn rời khỏi đây sao? Đúng vậy. Cũng chỉ có làm vậy, cậu với Tử Dân mới có thể có được tình yêu và tự do chân chính. Trong khoảng thời gian này, ta không ngừng suy nghĩ tìm cách, không biết là dùng cách nào mới có thể giúp được hai người. Tỷ võ chiêu thân thất bại rồi, còn hai cậu bị thương trúng độc. Lòng ta thấy áy náy vô cùng, lại không được bộc lộ ra ngoài, cũng không thể tới thăm xem bệnh tình cậu thế nào. Cho nên ta lại càng thấy áy náy hơn. Để bù đắp lỗi lầm của mình, ta quyết tâm bất chấp tất cả giúp hai người lần nữa. Mà lần này chỉ có thể thành công, không được thất bại. Chú Thúc Thúc, người dốc lòng dốc sức đối xử tốt với chúng ta. Ta cảm kích không có gì để đền ơn, nhưng mà ta vẫn lo. Cậu còn do dự cái gì? Cậu càng chần chừ kéo dài, Tử Dân càng khó mà chống đỡ được. Cậu có thể tưởng tượng ra tình cảnh của cô ấy bị nhốt trong phòng không? Cũng là căn phòng thường ngày đó. Giờ phút này đối với cô ấy không khác gì địa ngục trần gian. Tử Dân bị giam giữ rồi sao? Đúng vậy. Cô gái này thật tội nghiệp, một lòng một dạ chỉ hướng về cậu. Cho dù cô Ngọc Long ép buộc thế nào, hoặc là cầu xin ra sao, Tử Dân cũng không chịu khuất phục. Tử Dân, huynh có lỗi với muội, là huynh đã hại muội, hại muội phải chịu nhiều đau khổ tới vậy. Thúc Thúc à, người giúp ta đi, giúp ta cứu Tử Dân ra. Ta mặc kệ hết, ta không còn nghĩ tới đạo hiếu gì đó, cũng không cần biết lễ giáo thế tục là gì. Ta phải đưa Tử Dân đi ngay lập tức. Không thể vội, muốn đi cũng phải chờ tới ban đêm mới được. Như vậy đi, chờ tới giờ tí, cậu chờ ở Hấp Tinh Đình, nơi cậu và Tử Dân thường gặp mặt đó. Được, ta sẽ về thu dọn hành lý ngay bây giờ. Chú Thúc Thúc, đại ơn đại đức của người, chính hào kiếp sau đền đáp. Ê, đừng nói đền ơn với không đền ơn gì nữa. Thúc Thúc chỉ có một yêu cầu, cần cậu hứa với ta. Dù xảy ra bất cứ chuyện gì, cũng không được nói ra là ta đang giúp cậu và Tử Dân bỏ trốn. Ta xin thề. Tiêu Chính Hạo, ta xin thề với trời, cho dù ta và Tử Dân có chết